This is Charmy when she's trying to make a video. Hello. Chào mừng mọi người đến với cả apartment của Phanh ở thành phố New York. Và thôi, vào đi. Ơi, say hi. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing. Bước vào căn apartment của Phanh thì cái đầu tiên chúng ta nhìn thấy sẽ chính là một cái tủ. Cái tủ ở đây là để làm gì? Là để mình có thể đựng đồ ấy, nhưng mà Phanh đã biến nó thành cái tủ để đựng hoàn toàn là quần áo của Phanh. Nhìn nó rất là messy, nó giống như một cái storage, một cái nhà kho nhỏ cho Phanh ấy. Thì ở đây là có hoàn toàn quần áo, áo khoác bên ngoài. Để Phanh đi học thì Phanh grab đi luôn. Còn phía dưới này là is a big mess. Nói chung là toàn những cái đồ linh tinh Phanh để hết ở đây. Bởi vì nó quá là xấu nên chúng ta bỏ qua thôi. Cái nhà kho nhỏ đấy thì bọn mình có máy sấy và máy là, máy giặt và máy sấy ở ngay trong apartment luôn. Và đấy là một cái mà Phanh rất là thích, bởi vì là ở New York ấy, đa số trong các ngôi nhà là thường không có máy giặt và bạn sẽ phải bê đồ và đi vài block, vài con phố để có thể giặt được đồ. Ai mà theo dõi Phanh thì cũng đều biết là Phanh rất là thích nấu ăn. Và có một cái mình rất là thích ở căn bếp của mình, đấy là cái không gian rất là mở và mình có thể nấu nướng mà không hề chật chội ấy. Bây giờ chúng ta sẽ đến kỹ hơn từng phần ở trong căn bếp của mình nhá. Đây là tủ lạnh của nhà mình. Và như mọi người thấy là bọn mình rất là cố gắng để có thể sắp xếp cho cái tủ lạnh gọn gàng nhất có thể. Thì một cái tip cho mọi người ở đây ấy, để là chúng ta nên có những cái khay như thế này này. Thì ở đây nó có cả cái tay cầm luôn, rất là tiện để kéo ra kéo vào, và nó giúp cho cái tủ lạnh được ngăn nắp hơn rất là nhiều. Ở đây thì từng cái khay này thì bọn mình có để đồ khác nhau. Thì ví dụ như đây là ngăn của Phanh này, thì đây là ngăn của bạn là cùng nhà Phanh này. Và đây thì Phanh có cà rốt, rồi có avocado. Cái này để xay uống nước ép. Những cái hộp đựng vật dụng để nấu rất là gọn gàng sẵn rồi. Ngăn này thì Phanh đựng thịt, những cái đồ thịt nguội, xúc xích có sẵn ấy. Đây là khay đựng cheese này. Dưới này là đựng rau củ này. Đó, nói chung là ở đây là cái ngăn để đựng những cái thức ăn mà bọn mình đã nấu xong rồi. Có phòng ăn. Và thay vào đấy thì bọn mình có một cái ghế ở đây để mình có thể ngồi đây và ăn như thế này. Thật rất là, nó cũng khá là thoải mái ấy. Mình cũng không mai cái chuyện đấy lắm. Thì đây là cái ghế để mình ngồi ăn nhá. Và đây là một cái mà Phanh rất là thích. Cái này là Phanh dùng để trang trí ở bên góc bếp thôi. Ở đây là hai cái ngăn tủ đồ của Phanh này. Nói chung là mình cố gắng tìm cái cách phù hợp nhất làm sao để có thể sắp xếp được cái tủ nó được gọn gàng nhất có thể ấy. Thì ở đây mình có một cái giá, Phanh tìm cái giá đấy rất là hay. Và mình có một cái niềm đam mê bất tận với cả tìm những cái đồ cho gia đình, đồ dụng cụ ở cho kiểu ngôi nhà của mình ấy. Thì ở đây mình có thể, thay vì cả một cái tủ rất là to và không đựng được hết đúng không, thì mình chia ra và mình có thể đựng ngăn trên, ngăn dưới. Và mua những chiếc hộp như vậy này thì chúng ta có thể đựng được, trong này Phanh đựng rất là nhiều những cái gói gia vị. Ở phía trên này thì Phanh để cái snack ở đây, tại vì là mình hay ăn nên là mình tiện mình để trên đó luôn. Đây để giới thiệu với mọi người luôn. Ta-da! Đây là Cheetos, là một trong những cái snack mà Phanh thích nhất ấy. Tại vì ăn nó kiểu crunchy, giòn giòn, xong rồi lại còn cay nữa. Mình rất là thích luôn. Và có một cái quy tắc chung của bọn mình ý, đấy là khi mà bọn mình ăn uống xong bọn mình sẽ lau ngay lập tức. Chính vì như thế nên là cái bếp của mình đã luôn luôn khá là sạch sẽ rồi. Và thật sự là kiểu I love my roommate so much. Bọn mình kiểu we all really clean. I'm saying it in English because she is helping me to clean garden. But it is. Thì kiểu có một cái mà Phanh cảm thấy rất là thankful ấy, là cảm thấy rất là may mắn ấy, đấy là tất cả các bạn roommate của Phanh ở đây đều rất là sạch sẽ. Thành ra là bọn mình rất là cố gắng để giữ được cho cái không gian bếp rất là sạch.
chưa bao giờ trong cuộc đời đi du học ở Phanh mà gặp được những người mà sạch sẽ. À đây, mọi người ra đây, Phanh muốn cho mọi người xem này. Thì ngoại trừ những cái tủ này ra thì bọn Phanh còn có một cái ngăn tủ ở đây rất là to để có thể đựng được đồ. Ở đây cái tủ thì Phanh có thể để được rất là nhiều thứ. Ở dưới này thì Phanh để những cái dụng cụ mà nấu nướng của mình này. Rồi trong này thì là những cái gia vị ấy. Đây, Phanh để những cái gia vị vào đây. Và túi bọc này thì nó sẽ rất là gọn và tiện. Đồng thời là sẽ có những cái khay như thế này. Đã sẵn sàng chưa? Chúng ta hãy cùng đi vào phòng của Phanh nhá. That we had something special. I thought I handled this so well. I know we had the right intentions, but somehow it came to an end. Giới thiệu với mọi người, đây chính là căn phòng của Phanh. I was looking for a remedy. Now I better who's in front of me. I was looking. Nếu như bạn nào mà đã xem cái video room tour trước của Phanh rồi ấy thì cũng biết là Phanh phần yêu thích nhất của Phanh trong căn nhà thì chính là cái giường. Bởi vì là mình cảm thấy là mình dành rất là nhiều thời gian ở trên giường. Bạn nào mà chưa xem thì mình sẽ để link ở trên này và mọi người nhớ check và xem đi nhá. Giường của Phanh không có gì thay đổi trong như là cái apartment trước cả. Bởi vì là mình vẫn sử dụng cái giường đó, không có gì thay đổi hết. Chăn ga gối đệm nói chung là vẫn y nguyên. Thế nhưng mà có một cái sự thay đổi khác, đấy chính là ở hai bên đầu giường thì Phanh có hai cái nightstand. Và hai cái nightstand này Phanh mua thật sự là rất là rẻ. Phanh mua cho set có mỗi 35 đô hai cái. Mình cảm thấy đấy thật sự là một cái good deal ấy. Bởi vì là lúc mà mình mua mình không nghĩ là nó turn out nó đẹp như thế này ấy. Cái đèn ngủ thôi. Còn phía trong tủ ở nightstand của mình, phía đầu giường ấy, là luôn luôn là Phanh để nước. Để khi mà mình ngủ dậy là mình nhớ mình sẽ phải uống nước. Mọi người không hiểu đâu, mình là một đứa lười uống nước kinh khủng luôn ấy. Mọi người thấy cái view ở đây xinh không? Mình rất là thích cái view ở góc này. Vì là từ cái gương này ấy thì mình có thể nhìn thấy cả cái city ở đằng sau. Có một điều ở cái căn phòng của Phanh ấy, nếu như là mọi người để ý thì tất cả mọi góc Phanh đều cố gắng là lấy được tất cả những cái điểm mạnh của căn phòng mình. Ví dụ như là căn phòng của mình thì có cái view rất là đẹp đúng không? Thì mình sử dụng rất là nhiều gương ở trong nhà để nó phản chiếu. Và ở cái góc này đấy, mọi người thấy không? Có thể phản chiếu được hết tất cả cái view thành phố ở đằng sau. Sách rồi giường ấy thì mình có một cái thảm này. Mình nghĩ là mọi người nên có một cái thảm ở phía đầu giường như vậy, để khi mà trước khi mình lên giường mình có thể làm sạch chân ấy rồi mình mới lên giường. Hello princess. Hello. Wakey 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 wakey. Giới thiệu với mọi người, đây chính là tủ quần áo trong mơ của Phanh. Khi mà Phanh làm cái căn phòng này ấy thì cái Phanh nghĩ đến nhiều nhất đấy chính là làm sao mình có một cái căn phòng mà có thể tận dụng được mọi diện tích của căn phòng là một này, và có thể đưa được cái tính cách sở thích của mình ra. Và mình nghĩ là cái mà để nói với bản thân mình nhiều nhất thì đấy chính là mình là một người rất là bánh bèo rất là đùa nên rất là nữ tính. Và mình rất là yêu thích thời trang. Chính vì thế là mình nghĩ là đưa cái tủ quần áo mở như thế này vào trong căn phòng là một trong những thứ kiểu rất là statement cho căn phòng là một này. Và có thể kiểu nói rất là nhiều về bản thân mình. Đồng thời là mình luôn nghĩ là quần áo chính là một trong những cái thứ mà có thể giúp trang trí cho căn phòng rất là nhiều. Và tại sao chúng ta không tận dụng nó ấy. Bây giờ thì Phanh sẽ dẫn mọi người đi từng phần trong cái tủ quần áo của Phanh nhá. Một chút là cái tủ quần áo của Phanh là hoàn toàn là Phanh có thể tự đặt và thiết kế. Nghĩa là từng cái phần section như thế này này, một cái khung như thế này là có sẵn. Còn những cái phần như phân chia như thế này là do mình có thể hoàn toàn tự thiết kế. Và những cái tủ này thì Phanh đều mua ở IKEA hết nếu mà bạn nào quan tâm. Đây, ở cái phía bên này thì Phanh thiết kế riêng là để đựng giày. Nên là Phanh chia ra thành từng cái khung nhỏ như vậy á. Và Phanh xếp giày theo cái hình như thế này để vừa có thể show được giày này, và vừa có thể tiết kiệm được diện tích nhất có thể. Ở phía trên này thì Phanh để giày cao gót. Phía dưới này thì mình để những cái đôi giày kiểu sneaker để mình có thể đi lại dễ. Và còn cái ngăn phía dưới cùng này thì Phanh hoàn toàn là để boots. Phía trên này thì Phanh dùng hoàn toàn là để trang trí. Bởi vì là Phanh nghĩ là thật sự là mình thích dùng tủ quần áo mở để mà trang trí cho căn phòng. Thì mình không nên là bày quá là nhiều quần áo ra ấy. Như mọi người có thể nhìn thấy ở đây thì tủ quần áo của Phanh chia hẳn màu rất là rõ ràng.
still a little bit messy, nhưng mà phía bên này là Phanh hoàn toàn dùng bằng móc màu trắng này, Phanh dùng hoàn toàn móc đen ở đây và móc gỗ ở đây, móc quần áo gỗ ở đây. Phía ngăn dưới này thì Phanh dùng cả cái khu này để đựng tất cả các loại quần đây. Và cái cách mình treo quần là mình mỗi một cái móc mình sẽ ngoắc hai cái quần gập vào với nhau như thế này ấy. Đó. Những cái đồ mùa đông là Phanh không thích treo lên, và Phanh chỉ treo những cái áo mỏng thôi để nó mang tính kiểu trang trí hơn một chút. Thì cả cái khung này ấy thì Phanh sử dụng tông màu trắng, ở đây thì Phanh sử dụng tông màu đen là chủ đạo, và phía dưới này là có một chút những cái tông màu hơi kiểu neutral một chút ý. Đã nói với mọi người là mình có một cái mình rất thích, đấy là sử dụng những cái chiếc hộp như thế này để mà đựng những cái đồ dùng mà mình đang hiện tại không cần sử dụng. Khi mà mình để đồ vào trong những chiếc hộp như thế này, thứ nhất là nó vừa trang trí cho căn phòng này, thứ hai là vừa giúp cho căn phòng gọn gàng hơn rất là nhiều. Ví dụ như ở trong cái tủ này, trong cái hộp này thì mình đựng hoàn toàn là đồ dụng cụ cho Chloe, như là quần áo của Chloe, rồi thuốc, rồi thức ăn của Chloe, rất là nhiều đồ của Chloe trong này. Và mình không để lung tung mà mình để hết vào trong hộp ấy. Ở đây thì Phanh có hai ngăn tủ. Thì đây, phía trên này, ngăn đầu tiên của Phanh, Phanh đựng đây là chồng quần đùi này, rồi chân váy này, rồi những chiếc áo thì Phanh đều quấn gọn vào như thế này, và Phanh để tiết kiệm diện tích ấy. Đây đều là quần hết này, đây là áo này. Đó. Còn phía ngăn dưới ấy, thì hoàn toàn là áo len, bởi vì áo len nó hơi khó gấp ấy, nên là Phanh gấp và Phanh để ở đây, thì trong này là hoàn toàn là áo len. Các bạn nhìn cái tủ này vậy thôi mà đựng được rất là nhiều đồ luôn đó mọi người. Hộp để đựng đồ, ở đây thì Phanh có một hộp chuyên để đựng các loại thuốc. Phanh có rất là nhiều thuốc, bởi vì là mình sống một mình mà, thế nên là mình cố gắng là có những cái loại thuốc cần thiết để nhỡ mình có bị làm sao thì có thể sử dụng luôn ấy. Còn bên này là mình cũng một cái hộp và đựng những cái sản phẩm, mỹ phẩm mà mình chưa dùng thôi. Ở phía dưới này thì là những đôi giày mà bị Phanh hắt hủi. Những đôi giày mà mình không bao giờ dùng cả. Ok. Và đây là cái phần cuối của cái tủ quần áo. Ở đây thì ngăn trên cùng này mọi người có thể nhìn thấy là Phanh đựng sách và túi trang trí rất là xinh xắn thôi. Thì mình trang trí bằng rất là nhiều hoa. Nói chung là mọi người thấy là phòng mình đi đâu cũng có cây cỏ hoa lá, bởi vì Phanh là một người rất là yêu hoa ấy. Và đấy là một trong những cái mà nói lên được personality, về tính cách, về con người của Phanh. Nên là yeah. Ok, bây giờ chúng ta sẽ kéo cái tủ này ra nhá. Đây là ngăn đầu tiên của cái tủ. Tủ này của IKEA thì rất là hay, bởi vì là nó đã có những cái khuôn sẵn như vậy rồi để mà bạn có thể đựng đồ bên trong ấy. Thì Phanh ở đây Phanh đựng kính này, rồi cặp tóc, vòng vèo, đủ thứ hết luôn ấy. Vòng tay, rồi khuyên tai, rồi kính, rồi thắt lưng, rồi nước hoa. Ở đây là cái khu nước hoa của mình. Ở cái ngăn tủ thứ hai của Phanh sử dụng những chiếc cái ngăn như thế này để đựng. Thì ở trong cả cái ngăn này là hoàn toàn là những đồ dưỡng da, đồ mỹ phẩm, những cái sản phẩm mà Phanh có thể là chưa dùng hoặc là đang dùng. Nhưng mà đây là collection mặt nạ của mình. Lúc nào mình cũng stock sẵn mặt nạ và để ở đây ấy. Phanh lại có một chiếc gương nữa, và đây là cái gương full body. Cái gương này có thể cho Phanh nhìn được outfit của Phanh cả một ngày luôn ấy. Và có một cái Phanh rất là thích ở đây là once again, là khi mà cái view này chiếu thẳng ra cái phía bên giường Phanh thì sẽ nhìn thấy được cái chậu hoa ở đầu giường của mình rất là xinh. Ở phía bên này thì Phanh có một cái set card nữa, có cùng tông màu với cả cái tủ của Phanh. Thì ở cái set card này Phanh có những cái hộp đựng thỏi son này, rồi những cái đồ, đa số là đồ kiểu make up, rồi những cái vật dụng nhỏ thôi. Và có một cái khay đựng giấy tờ của Phanh ở đây. Rất là tiện, bởi vì mình đứng đây trước khi đi học mình có thể thử màu son xem màu nào hợp với outfit của mình. Chiếc ghế ottoman này được Phanh để ở ngay giữa của căn phòng. Cái ghế này mang lại cho căn phòng của mình thêm rất là nhiều giá trị và lợi ích hơn, bởi vì là nó rất là êm. Và
buổi sáng ấy, khi mà Phanh ngủ dậy thì Phanh thường nghe hơi buồn cười, nhưng mà Phanh thường ra đây thiền và Phanh kể cho bạn bè Phanh, mọi người toàn bảo là để cho mày giống cảm giác là ngồi trên bông hoa sen thiền á. Thế nhưng mà Phanh hay ngồi ở đây để Phanh thiền và Phanh nhìn xuống qua cái view dưới này để nhìn CD, rồi kiểu Phanh cảm thấy rất là nhẹ nhàng thanh thản nhá. Và Phanh sử dụng chiếc ghế này để mà khi mà mình thay quần áo, như bạn nào là con gái chúng ta đều biết là khi mà chúng ta chọn quần áo thì chúng ta cứ vứt đồ tùm lum khắp nơi đúng không? Thì chiếc ghế này ấy giúp Phanh là Phanh sẽ chỉ để quần áo lên đây thôi và Phanh có thể sắp xếp lại quần áo gọn gàng lại rất là nhanh và dễ dàng và không tùm lum căn phòng ra. Đồng thời là nó sẽ giống như một cái bàn ăn ấy, một cái bàn tròn, và bạn bè của Phanh khi mà đến chơi thì bọn mình sẽ ngồi xung quanh chiếc ghế này và để thức ăn lên đây rồi ngồi chill, ngồi nói chuyện với nhau rất là vui. Nói chung là đây thật sự là một cái khu này là một cái setup của mình yêu thích nhất luôn. Bạn nào mà follow Insta của Phanh thì cũng biết là Phanh kiểu yêu thích nó như thế nào. Phanh chụp rất là nhiều ảnh, rất là nhiều setup khác nhau Phanh sử dụng ở cái khuôn viên này luôn. Các bạn nào mà chưa follow thì nhớ follow luôn đi. Mình nói quá là nhiều ngày hôm nay, và đây thật sự là cái lần quay thứ 4 của mình ở cái park này. Nói quá là nhiều từ nãy đến giờ ấy, ra đầu mình ong mà mình cảm thấy rất là tired và kiểu look at Chloe. Literally là Chloe chỉ có nằm đấy và kiểu nhìn liếc mắt nhìn mình ấy. Khu bàn trang điểm của Phanh thì Phanh quyết định là lựa cái tông màu trắng và gold, bởi vì là mình cảm thấy là nó rất là aesthetic. Ở đây mọi người có thể nhìn thấy là mình có một cái tray ở phía trên bàn trang điểm của mình cũng không bày quá là nhiều, và mình chỉ để ở đây một cái tray đựng hoàn toàn là đồ skincare của mình, và mình để ở trong những cái lông, những cái không biết cái này gọi là cái gì nữa, nhưng mà hoàn toàn ở đây là những cái skincare mà hiện tại là mình đang hay sử dụng. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ đến với ngăn kéo của Phanh. Thì ở trong ngăn kéo thì Phanh có một cái hộp như thế này để mà xếp những hộp phấn rồi hộp contour của mình ấy, thì nó sẽ gọn gàng hơn rất là nhiều. Mình xếp như thế này thì mình dùng xong mình lại thả xuống ấy, cực kỳ tiện luôn. Còn phía bên này là những cái bảng palette màu mắt của Phanh thì Phanh để ở phía bên này, với cả những cái bảng màu highlight ấy thì Phanh để ở phía bên này. Và ở đây thì Phanh có máy sấy của Dyson thì Phanh để ở đây luôn, để mình tiện làm tóc thì mình sẽ ngồi đấy mình làm ấy. Ít kèm với cả cái bàn để là cái ghế. Cái ghế đây thì mọi người đã nhìn thấy ở căn phòng cũ của mình rồi, mình cũng không muốn mua ghế mới. Để cho cái ghế nó trông nó điệu hơn một chút, nó hợp vai hơn một chút thì Phanh để cái dải thảm lông này lên đây. Cuối giường của Phanh thì Phanh có một cái ghế sofa. Ở đây thì Chloe rất là thích nằm ở trên đấy ấy. Và đây là có kiểu đồ chơi của Chloe ở đó kìa. Thì cái sofa này ở cuối giường nó giống như một cái bench ấy. Mình có thể để quần áo lên lúc mà mình kiểu quá là vội thì mình có thể để đồ lên trên đấy thay vì để lên trên giường này. Nó giống như là mình để đồ trên cái ghế ottoman ấy. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for her. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style, so something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself.